rồi. Vâng, điệu múa kết hợp thêm làn khói này giống như là ở đâu có gì biết không ạ? Ban tổ chức cố tình cho xả thêm khí khói một tí. Vâng. Vâng, con đống xuân này hơi say rồi. Say khói cũng phải say rượu với mình nhá. Xin được mời quý vị chúng ta cùng dành một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa ạ.
Vâng, xin mời tí nữa tất cả các chị em sẽ cùng sang mời tất cả các khách quý chúng ta ngày hôm nay.